chào các bạn. Hôm nay mình mới xin được một thanh lưỡi bào thép gió chuyên để bào gỗ. Thép này tốt lắm rồi các bạn. Hôm nay mình sẽ muốn cắt ra làm con dao nhỏ đi đồi nước mang đi cho tiện dụng. Đây là một mẩu gỗ mun, mình sẽ xẻ ra làm cái chuôi dao cứng như sừng luôn các bạn. Đây là thép gió này của Đức, gió hình con mắt. Cái này người ta đã mài đi từ đầu bản, nó chắc phải rộng khoảng 3-4 phân, người ta mài đi bây giờ còn khoảng một nửa, không dùng được nữa. Bây mình sẽ cắt ra làm dao. Phải nói là siêu cứng ấy, mình chưa cắt lại thép nào cứng như thế này luôn. Một tí cắt mái không đứt. Gỗ mun luôn các bạn, quá đẹp luôn, siêu cứng. Quá đẹp. Đây mình đã đẽo được một khúc gỗ mun khá là vuông vắn rồi. Phải nói là siêu cứng, gỗ mun này quá đẹp. Mình ở Lạng Sơn nhưng không có cái loại gỗ này, đây mình xin được một người bạn, bạn đấy cũng tặng, cứng như sừng trâu luôn các bạn. Sau 15 phút chế biến thì con dao mình đã sơ chế được như thế này. Đây mình sẽ khắc vào đây thì khi mình gắn vào chuôi để cho nó chắc. Thép rất cứng các bạn, rất sáng. Đây là thép gió. Bây giờ mình sẽ khoan vào chuôi này để bắt chuôi này vào. Chuôi này là gỗ mun sừng nhé các bạn, siêu cứng luôn, cứng như sừng nữa. Bây giờ mình sẽ khoan vào đây.
Bây giờ mình sẽ trộn keo AB và tra cán dao vào. Dao của mình sau một đêm rồi keo nó đã khô. Mình vừa mới gọt cái đầu thừa đi, nó rất chắc. Bây giờ thì mình sẽ mài cái chuôi này vuông vức này cho nó tròn lại, đỡ vuông. Chắc mình sẽ mài hình lục giác. Chất thép quá đẹp luôn, cầm rất đanh các bạn.
Đây sau 24 giờ cái vỏ bao của mình đã khô keo và dính vào cái da này rất là chắc các bạn. Mình dùng keo T-Bond 2 này dính rất là ok. Đấy. Giờ mình sẽ mài dao. Đây mình mới mài tạo hình nữa, bây giờ mình sẽ mài dao xem màu sắc này. Hiện giờ là con dao của mình đã hoàn thành. Mình vừa mới vệ sinh cái vỏ và tô vào. Con dao này mình cũng tự mài thôi, rất là cùi bắp nhưng mà không biết là độ sắc nó như thế nào. Đây cái bao mình làm gập như này, chuôi bằng gỗ mun, lưỡi bằng thép gió. Rất trắng và bóng các bạn, siêu cứng. Mình sẽ test thử cắt giấy thôi. Mình mài bằng đá mài bình thường thôi nhưng mà cũng khá là sắc. Rất cứng luôn. Mình tạo hình cho con dao này nó cũng không được đẹp lắm, hơi nhọn quá. Và cái bạt thép của nó nhỏ nên là mình làm được như thế này. Rồi thôi khoe dao cùi bắp thế đây. Xin chào các bạn. Nếu thấy hay thì cho mình một like và comment bên dưới nha.